Hi everyone, welcome to Ho Chi Minh City. I'm Tom the Guy, and today we will be exploring and visiting one of the very famous local brand apartments in Ho Chi Minh. This apartment used to be visited by Lisa from Blackpink. I think you already know what it is. So actually asking for help from one of my friends. Used to work in one of the shop in the apartments, and hopefully I will show you many different shop and tell you a little bit about it too. Okay, so I'm on a walking street right now. So if you look for the address of the apartment, I will put it in the descriptions. But if you're walking around on a walking street, you can actually find it very easily if you look for this tower, the Sunwha Tower over here. It's right in the middle of the walking street. That's Tony Stark Tower over there. And you just need to walk to the right side of the apartments and keep moving forward. You will reach the 42 Tom Thuk Thip apartment. This is the right side over here. Okay, keep going straight that way and you will reach the area. Okay, let's go. So this is the parking lot of the apartments. You can park here. It costs you 10K. Today we have a very special guest, my close friends. Chào mọi người. He used to work here, so he knows the place very well. So he's gonna be in charge of taking us around and show us all the apartments, local brands. Okay. Hello Yi. Hello. Chào mọi người. Thì hôm nay mình sẽ dắt mọi người đi cái chung cư này. Thì chắc là lần này là lâu lắm rồi mình mới tới đây á. Lần cuối mình xuất hiện ở đây thì chắc là mình còn làm ở đây thì tầm 2017. Bây giờ thì chắc là 7 năm. Wow. Thì hành trình của chúng ta sẽ là chỉ Thành biết về cái khu này với kiến thức hạn của mình. Cố gắng. Cô này cũng là sống ở đây. Thì ở đây cũng lâu lắm rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi tầng bên ngoài. Nó có hai khu vực là phía trước và phía sau. Thì bây giờ mình sẽ đi ở phía trước trước. Thì cái She by She này nè là cũng tồn tại ở đây lâu lắm rồi đó. Từ khi mà cái nền thời trang Việt Nam phát triển á, thì là ở đây là She by She là một trong những cái local brand mà đầu tiên, một trong những người đầu tiên ở đây. Cái Bandasaya này á là của một người bạn của mình. Thì cái bạn này hồi xưa là làm chung ở Leader. Sau này thì khi mà nghỉ á, thì bạn ấy bắt đầu thành lập ra cái brand này. Thì nói chung là các bạn nào mà làm việc ở đây á, thì sau này sẽ mở cái brand riêng hết.
cái brand dưới này thì tao không nhớ rõ lắm, nhưng mà chắc cũng khá là lâu á. Có chuyện đụng đầu nha, tại vì tao hay bị vướng ở đây nè. Hồi đấy là tao hay cứ bị đập đầu ở đây dưới đây. Yeah, they're very low, so you should wash your hands when you go into the second floor. Đây là một trong những cái brand đời đầu. Mọi người có thể tham quan ở đây. Tại vì cái này là nét đặc trưng của Builder. Thì ngoài làm về thời trang thì Builder còn làm những cái sản phẩm này, như là mấy cái nến trầm hương hay là mấy cái gỗ. Thì trước đây á, là Builder á, là ban đầu á, khởi nghiệp á, là bán túi. Thời điểm đấy á, là ở Việt Nam mình bắt đầu thịnh cái phong trào là đeo túi chéo, ba lô, túi bao tử này nọ. Thì The Builder là làm về cái đó trước. Thì một người chủ là tên Tường. Thì thời điểm đầu là bán túi, sau này thì bạn ấy bắt đầu mở rộng ra đánh về thời trang. Thì bây giờ là bạn ấy bắt đầu gọi là một trong những gọi là chủ á, là kiểu là xưởng gia công cho những cái local khác ở đây. Nói chung là cũng là lớn mạnh, không có thiên về làm cái này nữa mà còn đánh bên ngoài khác nữa. Đa phần là các local brand ở đây thì đa phần là đặt ngay bên Builder nhiều. When we step into this store, it smells really good. Hồi xưa lúc mà tao biết Tường là lúc đấy là Tường còn khá là trẻ. Nói về những cái ước mơ, những cái hoài bão. Thì về thời điểm đầu là chỉ là làm túi thôi. Anh em biết nhau từ chắc bây giờ cũng 7-8 năm. Wow. Dạ.
ban đầu á, những cái local brand này á thì là họ bắt đầu từ cái việc là họ nghĩ tới cái việc là người Việt Nam mình sẽ bắt đầu có thể tự sản xuất đồ mà không có cần nhập hàng từ các nước khác. Thì lúc đầu á là những cái brand này giống như là Builder này, rồi Leader và một số cái brand phía sau, thì họ bắt đầu bán trong những cái khu hội chợ. Thì dần họ bắt đầu chuyển từ cái việc là bán ở hội chợ xong bắt đầu họ thuê mặt bằng. Thì cái việc mà thuê ở chung cư á, nó sẽ tối ưu được cái chi phí, họ không cần phải tốn kém nhiều. Và thuê ở chung cư á, thì họ bắt đầu thuê chung với nhau, tạo thành một cái hệ sinh thái, một cái khu tổ hợp về thời trang. Nên là bắt đầu ở Việt Nam mình bắt đầu sau này sẽ có cái trào lưu là tất cả những cái brand nào á, họ sẽ đều thuê ở chung cư hết, mà họ thuê chung với nhau, hoặc là họ thuê cùng một con đường để tạo một cái gọi là một cái nét đặc trưng riêng của khu vực đó. Giống như là ở đây người ta sẽ gọi là chung cư 42, thì khi mà nhắc về chung cư 42 thì mọi người sẽ nghĩ tới đây liền. I think it's also one of a very good way that everybody just, instead of competing, they just try to make like a complex and work together, develop together. It's pretty good. Yeah, let's see this one. Chứ mà lúc tao còn ở đây á thì shop á không có trang trí được kiểu màu sắc riêng như vậy đâu, nó cũng còn sơ sài với hoang sơ lắm. Bây giờ thì mọi cái brand nó đều có một cái nét đặc trưng riêng á, màu sắc.
Thời điểm đầu á, thì ở đây nó nhiều shop hơn, nhưng mà bây giờ thì nó đã bớt ít lại rồi, tại vì do là dịch Covid. Vậy nói là dịch thôi, là do dịch và suy thoái kinh tế, nên là một số local brand họ không có trụ được, hoặc là một số brand thì họ phát triển hơn nữa nên là họ bắt đầu chuyển ra ngoài, thuê những cái mặt bằng, mặt tiền nhiều hơn, lớn hơn. Đây giống như là cái nơi mà khởi nghiệp vậy, bắt đầu những cái thương hiệu thời trang ở Việt Nam. Nhưng mà vẫn có những cái hãng họ cũng ở lại đây lâu dài. Đúng, mặc dù giống như là Builder, mặc dù là bây giờ phát triển rất là lớn nhưng mà họ vẫn muốn ở đây. Again, be careful with your head here. Và tại sao lại có những cái brand mà họ vẫn còn ở đây là tại vì những cái người ở cái chung cư này á, những người ở chung cư này á, họ thành lập ra một cái nhóm tên là 42 Brotherhood. Thì những người này chơi chung với nhau là anh chị em chủ ở đây và họ tạo thành cái cộng đồng ở đây, nên là họ bắt đầu ở đây luôn. Thì mình sẽ tới với một trong những cái shop mà đã từng tồn tại ở đây từ lâu. Wow. Hồi đầu á, thì nó là kiểu thiên về kiểu Hàn Quốc xíu, kiểu phong cách trượt ván này nọ. Thì hồi điểm đấy thì tao có chụp lookbook cho một lần. Đây là thời trang hồi ban đầu. Wow. Bây giờ họ đã đổi phong cách thành như vậy. Nghĩa là một trong những gọi là những người tiên phong đầu tiên. Đồ ở đây cũng đặc trưng. Nói chung là phần lớn là đồ ở đây đa số là đồ thiết kế, đồ Việt Nam làm.
So the staff here does speak English, and I think most of the staff in every shop look very like fashionable, and I think most of them speak English very well. So I don't think you have any trouble shopping around here. Ở đây á, thì thời điểm đầu á, khi mà thuê ở đây á, thì gặp khá là nhiều cái vấn đề. Tại vì do là người dân ở đây á, người ta sẽ không có làm quen được cái việc mà đông khách đi ra đi vào. Và cái việc đông đúc với cả giới trẻ kiểu ăn mặc á, kiểu hút thuốc rồi ngầu này nọ thì kiểu người dân người ta không thích. Nhưng mà dần dần người ta cũng làm quen được cái điều đó, xong rồi thành ra là nó thành một cái nét văn hóa ở đây. Và bây giờ nhờ cái việc đó mà những cái người chủ nhà ở đây người ta cho thuê và người ta bắt đầu có thêm được cái nguồn thu nhập. Đúng rồi. Nên là bây giờ nó đã trở thành nét văn hóa rồi. Nếu một thời gian sau mà mọi người dọn đi thì khu này sẽ rất là buồn. Tại thì khu này nó bắt đầu nó đã vắng hơn xưa. Đúng. Hồi xưa thì mấy anh chị chủ brand hay đứng tụ tập nói chuyện, ngồi nói chuyện với nhau, nghe nhạc này nọ. Còn bây giờ thì đa phần là mấy anh chị đó không có thường tới đây thường xuyên, ít khi nào chúng ta gặp lắm. Và mấy cái brand thì cũng ít dần, họ đã chuyển đi ra ngoài hết rồi. Wow.
do là kinh tế khó khăn. Thời kỳ đầu. Okay, now we are going to another shop. It's not belong to the complex here. It used to be, but now it's developed, like you say, into a bigger shop, and it's right opposite the apartment. So we're gonna check it out. So you turn left after you come out, and then you look on the right here, across the street, you will see a white shop. This is Leader. It's right, it's on the 7th, the same street, opposite the apartment. Oh, Ủa? yeah. Đây. He used to be a former staff here. He know the owner very well, and I know him while he's still working in the shop when leaders were still in the complex. Ừ. Ở đây hai anh chủ á là thành lập cái brand này á với cái số vốn là 2 triệu. Wow. Khi mà tao còn làm ở đây thì thời điểm đầu á là với số vốn là 2 triệu và bây giờ làm cái cưng như thế này. Wow. Mà đa số là những cái brand mà tồn tại lâu đời thì tới bây giờ là họ bắt đầu chuyển cái phong cách của họ trở nên nó đặc biệt hơn, có nét trưng riêng hơn. Hồi trước thì là chỉ là kiểu dễ mặc thôi, những cái áo thun đơn giản, quần này là dễ mặc. Còn bây giờ thì họ sẽ có những cái dấu đặc trưng riêng của họ như thế. Wow. Okay. Thank you, Duy, for giving us a very interesting tour, not only about the clothes, but also the information of all the shop, the owner, the trend, the history of all the local brands. Yeah. Very Và nice. mong là cái clip này sẽ được nhiều người xem và hưởng ứng để mình có thể xuất hiện trong một clip khác. Yes. Không? Yeah. Yeah, this is not the only local brand apartments in Ho Chi Minh City. So if you like the video and you want to see Duy again, make sure that you like and subscribe, and we go to the next building. Yeah. Thank you so much, Duy. Thank you.